Giờ chúng ta sẽ tập làm dạng thứ nhất, dạng cơ bản thứ nhất. Bắt đầu với cái vòng đầu tiên bằng với cái magic ring là 8 ha. Ở đây vòng đầu tiên bạn sẽ móc cho tôi là 8 mũi móc đơn. Ở đây với cái vòng đầu tiên khác nhau thì bạn sẽ có cái dạng cơ bản khác nhau. Giờ hãy coi kỹ ha. Bây giờ mình sẽ làm một cái magic ring với 8 mũi móc đơn. Cho cái hàng đầu tiên. 1 2 3 4 5 6 7 8 và kết thúc cái vòng này bằng một mũi trượt. Kế tiếp bạn móc lên cho tôi một bính. Mình đã xong cái magic ring với 8 mũi móc đơn và ở đây mình sẽ được 8 cái chân móc. Vòng thứ hai bạn sẽ móc ở mỗi cái chân là 2 mũi móc đơn. Đây là mỗi cái mũi tăng, đây là một mũi tăng thì bạn lặp lại 8 lần trên 8 cái chân này, mỗi chân là 2 mũi móc đơn. Vậy bạn sẽ có tổng cộng là 16 cái mũi móc đơn cho cái vòng thứ hai. Đánh dấu cái chân thứ nhất nhé. Đánh một mũi tăng cho cái chân thứ nhất gồm 2 mũi móc đơn. 1 2. Chân kế tiếp bạn cũng quánh 2 mũi móc đơn nhé. 6 chân còn lại bạn cũng 2 mũi móc đơn trên cùng một chân cho 6 chân còn lại. Gỡ cái phần đánh dấu này ra nhé. Đó, cái phần chân đánh dấu này ra. Kết thúc cái vòng thứ hai này bằng một cái mũi trượt. Chờ để làm lệch. Rồi bắt đầu mình sẽ làm tiếp cái hàng thứ ba. Một mũi móc đơn. Kế tiếp sẽ là một mũi tăng. Lặp đi lặp lại 8 lần. Chúng ta sẽ được 24 mũi ở hàng thứ ba ha. Đánh dấu cho cái chân thứ nhất nha. Một đơn. Một tăng. Chân tăng này bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn cho mình và lặp lại cho một đơn và một tăng trên cái chân kế tiếp.
thực hiện giống như những bước đầu cho đến khúc này ha. Một đơn, một tăng, và bạn sẽ kết thúc cái vòng thứ ba này bằng một mũi trượt. Kế tiếp vào vòng thứ tư, bạn sẽ thực hiện là 2 đơn và 1 mũi tăng. Lặp đi lặp lại 8 lần. Bạn sẽ được 32 mũi móc đơn trên cái vòng thứ tư này. Đánh dấu hàng thứ nhất, đánh dấu cái chân thứ nhất nhé. Rồi 2 đơn 1 tăng nha. Một đơn, 2 đơn, 1 tăng. Kế tiếp nè, lặp lại nè. 1 đơn, 2 đơn, 1 tăng. Và bạn thực hiện cho những cái chân còn lại giống y chang vậy ha. Hai đơn 1 tăng, 1 đơn, 2 đơn, và bây giờ tới là mũi tăng. Ở đây tới hàng thứ 5, bạn sẽ thực hiện là 3 mũi đơn, 1 mũi tăng, và bạn sẽ lặp đi lặp lại 8 lần. Tổng cộng mình sẽ có là 40 mũi đơn. Giờ kết thúc cho cái hàng này bằng mũi trượt nha. Rồi bắt đầu đánh dấu cho cái chân đầu tiên của hàng thứ 5. Bạn sẽ thực hiện là 3 mũi đơn và 1 mũi tăng. 1 mũi đơn ở chân đầu tiên nè, chân thứ hai 1 mũi đơn nữa. Chân thứ ba bạn thêm 1 mũi đơn nữa, và chân thứ tư bạn sẽ thực hiện mũi tăng là 2 mũi móc đơn ở trên cùng một chân. 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn và 1 mũi tăng. Bạn sẽ lặp lại cho những cái chân còn lại. Ba mũi đơn và 1 mũi tăng kế tiếp phần cuối cùng nhé. 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn và mũi tăng kế tiếp. 1 mũi đơn, 2 mũi đơn trên cùng một chân, và kết thúc bằng 1 mũi trượt
cho cái hàng thứ 5 này. Bạn nhìn kỹ và để ý ha. Ở đây với cái dạng thứ nhất, với cái mũi móc đơn với cái hàng đầu tiên là 8 mũi móc đơn. Với cái hàng đầu tiên là 8 mũi móc đơn, bạn sẽ thấy được rằng cái dạng cơ bản này nó sẽ tạo ra là cái gì? Một cái hình tròn phẳng, hình tròn phẳng, hoàn toàn phẳng, thích hợp làm đế lót ly, lót dĩa, những cái dạng mà tròn mà phẳng thì mình sẽ áp dụng cái dạng hình thứ nhất này với cái mesh string là 8 mũi móc đơn.